Có bao giờ bạn thắc mắc con người có thể sống được ở độ cao bao nhiêu? Nghiên cứu chỉ ra rằng phổi và hệ tuần hoàn của con người được tối ưu hóa để hoạt động trong điều kiện khí quyển ở độ cao ngang bằng với mực nước biển và các vùng lân cận. Trọng lực giữ không khí tập trung sát mặt đất, làm cho không khí trở nên đậm đặc và chứa nhiều oxy. Khi con người đi lên độ cao lớn, áp suất không khí giảm xuống, không khí sẽ trở nên mỏng và chứa ít oxy hơn. Phổi sẽ gặp nhiều khó khăn trong quá trình hô hấp. Tại độ cao 2.500m hoặc trong cabin điều áp của máy bay tiêu chuẩn, một số người gặp triệu chứng nhẹ của tình trạng thiếu oxy lên não. Quá trình hô hấp trở nên dồn dập và nhịp tim tăng nhằm cung cấp đủ oxy cho các cơ quan trong cơ thể. Bạn có thể bị đau đầu hoặc buồn nôn. Nếu bạn đang uống rượu, tình trạng thiếu oxy sẽ làm tăng cảm giác say rượu. Các vấn đề trên ngày càng nghiêm trọng hơn nếu bạn lên tới độ cao từ trên 3.000m. Khi đó, lượng oxy trong không khí sẽ chỉ bằng một nửa so với lượng oxy ở mực nước biển. Khi ở khu vực có độ cao trên 7.600m, trong khí quyển khu vực này được gọi là vùng chết. Ở độ cao này, con người không thể tồn tại lâu dài do thiếu oxy trong không khí loãng. Các nhà leo núi rất dễ bị say độ cao khi leo lên vùng chết, nên không ít người đã bỏ mạng khi ở độ cao này. Tại đỉnh Everest, điểm cao nhất thế giới, độ cao 8.848m, áp suất khí quyển chỉ bằng 1/3 so với mực nước biển. Nếu leo lên đỉnh núi ngay lập tức từ độ cao ngang bằng mực nước biển, bạn sẽ mất ý thức và chết trong vòng vài phút. Tức là nếu đang ở thành phố Hồ Chí Minh mà bạn dịch chuyển tức thời lên đỉnh Everest thì bạn sẽ niệm chỉ trong vòng vài phút mà thôi. David Bressier, nhà leo núi người Mỹ cho biết, ngay cả khi sử dụng oxy đóng chai trên đỉnh núi, người leo núi vẫn cảm thấy như đang chạy trên máy chạy bộ và hít thở qua một ống hút. Chung quy lại, con người hoạt động tốt nhất ở độ cao ngang bằng với mực nước biển. Nếu ở độ cao từ 1.000 đến 3.500m thì phải mất một khoảng thời gian để thích nghi. Tuy nhiên, ở một số quốc gia, người ta lại có thể xây dựng được những thành phố ở độ cao trên 2.000m so với mực nước biển. Những thành phố này, 5 phút thôi sẽ gọi với cái tên là những thành phố trên trời. Sau đây, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về 5 thành phố cao nhất thế giới nha. Ở vị trí thứ 5 là một thành phố của Bolivia, đó là thành phố Cochabamba. Thành phố này được biết đến với biệt danh thành phố của mùa xuân vĩnh cửu, vì thời tiết ở đây quanh năm giống như mùa xuân. Đây là đô thị trung tâm của Cochabamba Department. Tên của thành phố này được ghép từ Quachua hay Cucha, có nghĩa là hồ, và Pampa, nghĩa là đồng bằng. Người dân ở các địa phương lân cận thường gọi Cochabamba với các tên là Cochalas hoặc Cochabambinos. Thành phố Cochabamba có diện tích khoảng 170 km² và nằm ở độ cao 2.558m so với mực nước biển. Đây là thành phố cao thứ 5 trên thế giới và cao thứ 2 ở Bolivia. Cochabamba được mệnh danh là thủ đô ẩm thực với các món ăn truyền thống bao gồm Santenas chudo, tucumanas, súp mani, thịt nướng, fricassee, khoai tây nhồi và nhiều món ăn khác. Thành phố cũng là một trung tâm kinh tế lớn khi vừa là trung tâm nông nghiệp, công nghiệp của Bolivia. Khác với La Paz, Cochabamba có hệ thống giao thông hoàn thiện với khoảng 70 xe buýt tỏa đi hầu khắp các quận. Cùng với đó là hệ thống đường sắt đô thị Michen và sân bay quốc tế Jorge Wilstermann hiện đại, nơi xử lý các chuyến bay nội địa và quốc tế. Bộ mặt hiện đại của Cochabamba nằm ở quận Zoranote. Hầu hết các trung tâm thương mại, cửa hàng và dịch vụ cao cấp, trụ sở các tập đoàn quốc tế đều có mặt tại đây. Ở chiều ngược lại, khu vực ngoại ô thành phố có rất nhiều làng mạc của người dân tộc bản địa. Họ vẫn giữ được lối sống giống như tổ tiên của mình cách đây hàng trăm năm trước. Họ thần thánh hóa thiên nhiên và trở thành một phần của thiên nhiên. Nếu là người ưa thích du lịch mạo hiểm, Cochabamba ẩn chứa rất nhiều thú vị để bạn có thể khám phá. Hầu hết du khách sẽ dành ra ít nhất một buổi sáng để leo lên đỉnh của những ngọn núi cao vây quanh Cochabamba, rồi từ đó dùng dù lượn xuống núi và tận hưởng cảnh sắc thành phố từ trên cao. Công trình kiến trúc mà du khách không thể bỏ qua ở Cochabamba chính là bức tượng Cristo de la Concordia khổng lồ. Bức tượng cao 34,2m, nặng 2,2 tấn, mô tả Chúa Giêsu đang đứng tư thế chào con chiên. Đây là bức tượng Chúa Giêsu cao thứ 2 trên thế giới, chỉ sau một bức tượng khác ở Sveibodin, Ba Lan. Cochabamba ngày càng rõ là một thành phố mang tính quốc tế. Ở đây, Festival văn hóa Bienal de Arte Urbano được tổ chức 2 năm một lần, rất nổi tiếng. BAU ban đầu được tổ chức nhằm thúc đẩy văn hóa dân tộc thiểu số, nhưng nay đã bắt đầu giới thiệu các tác phẩm của các nghệ sĩ trong và ngoài Bolivia. Đây là cơ hội tốt để bạn cảm nhận rõ nét về nền nghệ thuật của Nam Mỹ. Đến với thành phố này, du khách sẽ được học về cách sống hòa thuận với thiên nhiên, về tinh thần vượt qua khó khăn, về thái độ lạc quan, yêu đời của người dân nơi đây. Ở vị trí thứ 4 là thành phố Bogota của Colombia. Bogota có tên chính thức là Bogota Digital Capital, được viết tắt là Bogota DC,
Trước đây, thành phố này còn có tên là Santa Fe de Bogota với diện tích 1.587 km². Đây là thủ đô và là thành phố lớn nhất ở Colombia. Nằm ở độ cao 2.640 m so với mực nước biển. Dân số của thành phố này hiện nay là khoảng hơn 8 triệu người. Thành phố Bogota là nơi đặt các văn phòng trung ương của cơ quan chính phủ Colombia. Bogota là thành phố nổi bật với sức mạnh kinh tế và sự phát triển tài chính. Mặc dù nằm ở độ cao gần 3.000 m, nhưng đây vẫn là nơi thu hút với các công ty toàn cầu. Thành phố này nằm trên cao nguyên Savan Bogota, thuộc dãy Andes và chịu ảnh hưởng của khí hậu cao nguyên cận nhiệt đới. Mặt khác, do nằm ở độ cao 2.640 m so với mực nước biển, nên khí hậu tại Bogota khá mát mẻ và dễ chịu quanh năm. Nhiệt độ quanh năm của Bogota chỉ khoảng 15 đến 16 độ C. Nhìn chung thì các bạn có thể đến du lịch Bogota vào bất cứ mùa nào trong năm cũng được. Tuy nhiên, theo kinh nghiệm du lịch Bogota thì bạn nên đi vào khoảng tháng 3 hàng năm. Đây là lúc mà thời tiết Bogota thật ấm áp, nhiệt độ trung bình vào khoảng 20 độ C. Cảnh quan đô thị của thành phố vẫn giữ nguyên như hồi thế kỷ thứ 19 với dạng quy hoạch bàn cờ với khu quảng trường làm cốt lõi. Có thể nói, thành phố phát triển thêm nhiều diện tích nhưng sẽ có thêm nhiều khối vuông mới mà vẫn giữ nguyên được kết cấu như ban đầu. Năm 2007, thành phố Bogota đã được UNESCO vinh danh là thủ đô sách của thế giới. Đây là thành phố đầu tiên ở Mỹ Latin, là thành phố thứ hai ở châu Mỹ sau Montreal nhận được sự công nhận này. Hiện, đây là thành phố sở hữu các thư viện lớn nhất ở Colombia, trong đó phải kể đến Thư viện Quốc gia Colombia, Thư viện Quốc gia Bộ Văn hóa, nơi lưu trữ khoảng hơn 2 triệu đầu sách, cùng hàng ngàn bản sách cổ quan trọng của Colombia và khu vực Nam Mỹ. Ước tính mỗi ngày có khoảng 10.000 lượt khách truy cập. Ngoài ra, thành phố cũng là nơi tọa lạc của hơn 50 viện bảo tàng và 70 phòng trưng bày nghệ thuật, cho thấy đây là một trung tâm văn hóa lớn của khu vực Mỹ Latin cũng như ở Colombia. Cao hơn Bogota một chút là thành phố Toluca ở Mexico. Thành phố này có tên chính thức là Toluca del Lerdo với diện tích là 452,37 km², nằm cách Mexico City 63 km về phía tây nam và nằm trong một thung lũng ở độ cao 2.680 m so với mực nước biển. Đây là thành phố cao thứ 3 thế giới và là một trong những thành phố cao nhất Bắc Mỹ. Dân số của Toluca hiện nay vào khoảng 1 triệu người. Đồng thời Toluca là trung tâm của vùng đô thị Greater Toluca với dân số hơn 3 triệu người. Đây là vùng đô thị có dân số đông thứ 5 ở Mexico. Theo kiểu phân chia khí hậu thì thành phố Toluca thuộc kiểu khí hậu cao nguyên cận nhiệt đới với mùa hè ôn hòa, ẩm ướt, mùa đông khá lạnh, khô ráo, nhiệt độ ở mức 0 độ C. Cùng với việc nằm ở độ cao trên 2.000 m nên khí hậu quanh năm ôn hòa, ít khi có các hiện tượng thời tiết cực đoan nên rất thích hợp để nghỉ mát. Hiện nay, thành phố Toluca nằm ở trung tâm kinh tế của Mexico. Toluca đã trở thành một thành phố kinh tế quan trọng nhờ các ngành công nghiệp và cơ sở hạ tầng sản xuất đồ uống, thực phẩm, dệt may, ô tô, sản xuất điện. Ngoài ra, thành phố này còn có hạ tầng giao thông khá đồng bộ, với đường cao tốc kết nối với các thành phố lớn, cùng với đó là mạng lưới giao thông công cộng như xe buýt liên thành phố, taxi, xe đạp. Thành phố cũng có một sân bay quốc tế, Licenciado Adolfo López Mateos, cùng một tuyến đường sắt kết nối Toluca với Mexico City. Với khí hậu ôn hòa, Toluca đang là một điểm đến rất thu hút được khách du lịch của đất nước Mexico huyền bí. Trung tâm Toluca là thị trấn Zócalo, hay còn gọi là Plaza de los Mártires. Khu vực này bao gồm các công trình kiến trúc cổ kính mang đậm dấu ấn của người Tây Ban Nha. Tiêu biểu có thể kể đến đền La Merced là một trong những lâu đài cổ kính nhất vẫn còn được bảo tồn và là một trong những ngôi đền quan trọng do người Tây Ban Nha thành lập. Ngôi đền thể hiện được phong cách kiến trúc của thế kỷ thứ 18, 19 và 20. Nội thất cũng thể hiện được phong cách tân cổ điển. Ngoài các công trình kiến trúc, Toluca còn có rất nhiều mảng xanh, trong số đó là công viên Sierra Morelos. Công viên này là một trong những công viên lớn nhất của thành phố với diện tích 302 ha, nằm trên sườn núi Cerro de la Teresona và có một quần thể rừng thông quan trọng. Ở vị trí thứ hai là thành phố Quito. Đây là thành phố di sản đầu tiên của UNESCO. Quito có tên chính thức là San Francisco de Quito, với diện tích 372,4 km². Đây là thủ đô và là thành phố đông dân nhất của Ecuador, với dân số ước tính khoảng 2,8 triệu người. Quito nằm ở một vị trí đặc biệt trên dãy núi Andes nổi tiếng. Khí hậu ở đây khá mát mẻ và trong lành, nằm ở độ cao 2.800 m so với mực nước biển. Quito là thủ đô có độ cao thứ hai trên thế giới, chỉ sau La Paz của Bolivia. Thành phố được xây dựng trên 4 thung lũng nối liền nhau, xung quanh là các ngọn núi lửa bao bọc. Có ngọn núi lửa đã ngưng hoạt động, nhưng phần lớn là đang ngủ, có thể thức bất cứ lúc nào. Trong số đó, Ruco Pichincha và Hugo Pichincha là hai ngọn núi ngay cạnh thành phố vẫn đang âm ỉ hoạt động. Hiện nay, thành phố này là trung tâm chính trị, văn hóa của Ecuador. Các cơ quan chính phủ văn hóa lớn, các công ty xuyên quốc gia
đều có trụ sở tại thành phố này. Đây cũng là một trong những trung tâm công nghiệp lớn của đất nước. Mặc dù nằm ở độ cao gần 3.000 m, nhưng thành phố này có rất nhiều công trình kiến trúc pha trộn giữa yếu tố bản địa và Tây Ban Nha. Một trong số đó phải kể đến đồi Panecillo. Ngọn đồi này nằm ở độ cao khoảng 3.035 m so với mực nước biển. Đến đây, du khách được dịp chiêm ngưỡng bức tượng Đức Mẹ khổng lồ. Đây là bức tượng Đức Mẹ Maria duy nhất có đôi cánh thiên thần. Công trình kiến trúc tuyệt mỹ này được xây dựng bởi hơn 7.000 miếng nhôm to nhỏ và cao đến 45 m. Từ trên đỉnh đồi, du khách có thể thả tầm bao quát xuống toàn cảnh thành phố và ngắm các ngọn núi lửa xung quanh. Tại đây có tuyến cáp treo Teleferico đi sang ngọn đồi Loma Cruz và băng qua 6 miệng núi lửa. Điểm dừng chân của cáp treo là chân ngọn núi lửa Pichincha. Tiếp đến là nhà thờ San Francisco, được xây dựng vào năm 1570 để tưởng niệm San Francisco, dòng họ đã định cư sớm nhất ở vùng này. Đó cũng là lý do mà tên gốc của thành phố là San Francisco de Quito. Nhà thờ còn lưu giữ nhiều kiệt tác nghệ thuật, nổi bật là tác phẩm điêu khắc bằng gỗ đa sắc và mạ vàng Virgin of Quito của Legada. Cùng với đó là rất nhiều nhà thờ, viện bảo tàng và kiến trúc cổ kính đậm nét Tây Ban Nha. Với kho tàng di sản đồ sộ, thành phố Quito được ví như thánh tích của cả châu Mỹ. Ở vị trí số 1 là thành phố La Paz. La Paz có tên chính thức là Nuestra Senora de La Paz. Đây là thủ đô hành chính của Bolivia. Thành phố là nơi đặt trụ sở các cơ quan chính phủ cũng như thủ phủ lập pháp và hành pháp của quốc gia Nam Mỹ này. La Paz nằm ở độ cao từ 3.250 đến 4.100 m so với mực nước biển, tức là cao hơn đỉnh Phan Xipang của Việt Nam, nên đây được coi là thành phố cao nhất hành tinh. Thành phố này có diện tích 472 km², nó nằm gọn trong thung lũng của dãy Andes, gần phía đông vùng Altiplano. Địa lý của La Paz được đánh dấu bởi sự phân biệt giàu nghèo. Những dân cư giàu thì sống ở khu trung tâm thành phố về phía tây nam và các khu vực có độ cao thấp hơn. Những dân cư trung lưu thì sống ở khu chung cư cao tầng gần trung tâm. Còn người thu nhập thấp thì sống trong những ngôi nhà tạm bợ trên các sườn núi dốc. Càng lên cao, những căn nhà bằng gạch hay bằng đất sét càng phổ biến. Do càng lên cao, không khí càng loãng, nhiệt độ càng giảm, ngay cả việc bước đi cũng rất khó khăn, nên nhiều khách du lịch đến đây sẽ mắc chứng say độ cao. Tức là khi thay đổi độ cao đột ngột sẽ khiến cơ thể khó thích nghi. Chúng ta sẽ có những biểu hiện như đau đầu, chóng mặt, buồn nôn. Các bác sĩ cũng khuyến cáo rằng cơ thể con người chưa sẵn sàng với độ cao như vậy thì thể trạng sẽ mất đi khoảng 30% khả năng. Điều này có thể gây hại đến sức khỏe nếu ai đang có những vấn đề về tim mạch, huyết áp. Sẽ phải mất vài ngày hoặc vài tuần để thích nghi với môi trường ở độ cao như vậy. Ngay cả các siêu sao bóng đá như Messi đã từng phải thở dốc và buồn nôn khi thi đấu ở thành phố này. Do nằm ở độ cao lớn nên hệ thống đường xá ở đây rất dốc và ngoằn ngoèo. Vậy người dân ở đây di chuyển bằng cách nào? Thành phố La Paz hiện đang là thành phố giữ kỷ lục thế giới khi là nơi có mạng lưới cáp treo vận chuyển công cộng lớn nhất thế giới. Hiện nay, mạng lưới cáp treo ở thành phố này có tổng chiều dài là 33 km với 32 nhà ga dọc theo 10 tuyến cáp treo. Cáp treo là hình thức giao thông tiện ích. Vì với độ cao và địa hình như vậy, xây dựng một hệ thống tàu điện ngầm hay đường sắt là điều bất khả thi. Mặc dù vậy nhưng La Paz vẫn là nơi thu hút khách du lịch. Khu trung tâm của La Paz rất đẹp, trong không khí mát rượi của vùng núi cao. Nhưng kiến trúc cổ kính và sang trọng được bao phủ bởi vẻ tĩnh lặng, yên bình, khác hẳn với những khu phố bình dân ồn ào ngoài kia. Du khách cũng có thể ghé thăm thung lũng Mặt Trăng, cách thành phố La Paz khoảng 10 km về phía nam. Đây là điểm du lịch hấp dẫn chào đón du khách đến khám phá ở đất nước Bolivia hiền hòa. Trải qua nhiều thế kỷ, địa hình của khu vực Valle de la Luna đã có sự thay đổi rất lớn. Do tác động mạnh mẽ của điều kiện tự nhiên khắc nghiệt, hệ thống núi đá vây quanh vùng đất này đã bị xói mòn nghiêm trọng và hình thành nên một thung lũng rộng lớn với chi chít các khối đá rất cao lởm chởm, tạo nên một cảnh tượng thiên nhiên vô cùng ấn tượng và độc đáo. Đến tham quan thung lũng Valle de la Luna, du khách sẽ có cảm giác như đang dạo trời trên cung trăng. Tiếp đến là chợ phù thủy Mercado de Hechiceria. Khu chợ phù thủy này nằm ở độ cao 3.600 m so với mực nước biển. Nơi này bán những sản phẩm lạ lùng và thú vị được dùng để làm bùa chú. Phôi thai lạc đà khô là một trong những món hay được mua vì người dân tin rằng chúng có thể xua đuổi những linh hồn quỷ dữ. Nhiều công nhân xây dựng treo chúng ở công trường để tránh tai nạn. Vừa rồi là thông tin về 5 thành phố cao nhất thế giới. Vậy 5 thành phố trên có đáng để các bạn ghé thăm một lần trong đời? Hãy để lại ý kiến xuống phía bên dưới để mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại.